Bạn có thói quen vừa ăn vừa lướt điện thoại hoặc nói chuyện rôm rả không? Mặc dù đó có vẻ là một thói quen vô hại và rất đỗi bình thường, nhưng nó lại là một trong những thủ phạm hàng đầu đang âm thầm gây chướng bụng và có thể dẫn đến một cuộc nổi loạn làm rối loạn toàn bộ hệ tiêu hóa. Chướng bụng thật khó chịu, không thể đoán trước và gây ra cảm giác rất không thoải mái. Vì vậy, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau phân tích tất cả từ nguyên nhân tại sao bạn bị chướng bụng, làm thế nào để ngăn chặn nó và phương pháp nào thực sự hiệu quả khi những cách khác đều vô dụng. Đến cuối video này, bạn sẽ có một chiến lược từng bước để đánh bại chứng chướng bụng một cách tự nhiên mà không cần đến các chế độ ăn kiêng khắc nghiệt hay các loại thực phẩm bổ sung đắt tiền. Tôi là Dr. Minions, thạc sĩ bác sĩ chuyên ngành hồi sức cấp cứu. Bạn đã sẵn sàng để khám phá bí mật này chưa? Nếu bạn đang bận, hãy lưu video lại để xem sau nhé. Trước khi đi vào các giải pháp, bạn cần biết tại sao mình lại bị chướng bụng ngay từ đầu. Bởi vì nếu không tìm ra nguyên nhân gốc rễ của bạn, sẽ không có phương thuốc nào hiệu quả cả. Chướng bụng không chỉ do một thứ gây ra, nó có thể đến từ nhiều nguyên nhân khác nhau và việc biết nguyên nhân nào áp dụng cho bạn chính là chìa khóa để khắc phục. Đối với hầu hết mọi người, chướng bụng xảy ra do có quá nhiều khí trong ruột. Vi khuẩn đường ruột của bạn lên men một số loại thực phẩm và quá trình này giải phóng khí. Một số thực phẩm khó tiêu hóa hơn và gây ra nhiều quá trình lên men hơn, dẫn đến chướng bụng. Trong đường ruột của chúng ta có một đội quân vi khuẩn hùng hậu. Bình thường thì các bạn này rất ngoan, giúp ta tiêu hóa thức ăn. Nhưng khi gặp phải những loại thực phẩm khó nhằn, đặc biệt là những loại chứa nhiều chất xơ khó tiêu hóa, chúng sẽ tổ chức một bữa tiệc lên men linh đình. Sản phẩm của bữa tiệc này là gì? Là khí, hydrogen, metan, carbon dioxide. Càng nhiều tiệc, càng nhiều khí. Bụng bạn sẽ biến thành một quả bóng bay bị bơm căng quá đà. Những khách mời quen thuộc trong bữa tiệc này gồm có các loại đậu, hành, tỏi, bông cải xanh, súp lơ, bắp cải và các sản phẩm từ sữa. Thủ phạm thứ hai, nghe thì hơi ngớ ngẩn nhưng lại cực kỳ phổ biến, nuốt không khí. Ngạc nhiên chưa? Bạn không chỉ ăn thức ăn, bạn còn ăn cả không khí nữa đấy. Khi bạn ăn quá nhanh, vừa ăn vừa tám chuyện xuyên lục địa, dùng ống hút để tun một ly trà sữa sai lờ hay nhai kẽo cao su cả ngày, bạn đang vô tình nuốt vào một lượng không khí khổng lồ. Lượng khí này không đi đâu cả, nó sẽ kẹt lại trong dạ dày và ruột, góp phần làm cái bụng của bạn thêm phần hoành tráng. Một nguyên nhân chính khác là táo bón. Nếu thức ăn nằm trong ruột của bạn quá lâu, nó sẽ có nhiều thời gian hơn để lên men. Điều này có nghĩa là tích tụ nhiều khí hơn. Nếu bạn thường xuyên cảm thấy chướng bụng và không đi vệ sinh đều đặn, thì đó có thể là vấn đề thực sự. Hãy tưởng tượng cao tốc tiêu hóa của bạn bị tắc nghẽn. Chất thải, thay vì được di tản nhanh chóng, lại bị ùn ứ lại trong ruột già. Chúng nằm ở đó càng lâu, đội quân vi khuẩn lên men càng có nhiều thời gian để hành sự. Kết quả là gì? Bùng nổ sản xuất khí. Hơn 90% bệnh nhân bị táo bón đều phải chịu đựng cảnh chướng bụng. Tiếp theo, số 4 là vấn đề không dung nạp thực phẩm. Cơ thể bạn giống như một nhà máy, cần đúng loại công nhân, enzyme để xử lý đúng loại nguyên liệu, thực phẩm. Nếu nhà máy của bạn thiếu công nhân xử lý đường lactose ở trong sữa, thì lactose sẽ đi thẳng xuống ruột già và trở thành mồi ngon cho bữa tiệc lên men của vi khuẩn. Bùm! Chướng bụng. Khoảng 65% người không dung nạp lactose khổ sở vì triệu chứng này. Tương tự với gluten, fructose và một nhóm phần tử phức tạp gọi là FODMAPs. Mấy cái tên khoa học khó nhớ này, bạn chỉ cần biết chúng là những loại carbohydrate chuỗi ngắn, rất dễ bị lên men, có nhiều trong lúa mì, táo, mật ong và nhiều loại rau củ quả khác. Một cách tốt để kiểm tra điều này là loại bỏ chúng trong vài tuần và xem triệu chứng của bạn có cải thiện không. Ngoài ra, còn có những nguyên nhân hiếm gặp hơn nhưng nguy hiểm hơn như hội chứng phát triển quá mức vi khuẩn ruột non, SIBO, mất cân bằng hệ vi sinh đường ruột do stress, dùng kháng sinh kéo dài hoặc các bệnh lý mãn tính như viêm ruột, thậm chí là ung thư đại trực tràng, ung thư buồng trứng ở nữ giới. Nếu chứng bụng kéo dài kèm đau bụng dữ dội, tiêu chảy, máu trong phân hoặc sụt cân bất thường, hãy đi khám ngay, đừng chủ quan. Bây giờ chúng ta đã biết nguyên nhân, hãy khắc phục nó. Bước đầu tiên là xác định thực phẩm nào đang làm bạn chướng bụng. Nếu bạn nghi ngờ một số loại thực phẩm nhất định, hãy thử loại bỏ chúng trong vài ngày và xem điều gì sẽ xảy ra. Hãy bắt đầu một cuốn nhật ký ăn uống, ghi lại tất cả những gì bạn ăn và cảm giác của bạn sau đó. Phương pháp loại bỏ, thử lại là hiệu quả nhất. Hãy thử cất bỏ một nhóm thực phẩm nghi ngờ, ví dụ như sữa trong vài tuần xem triệu chứng có cải thiện không. Sau đó ăn lại một chút để xem nó có quay trở lại không. Đặc biệt, vũ khí tối thượng đã được khoa học chứng minh là chế độ ăn ít FODMAPs. Có tới 80% bệnh nhân hội chứng ruột kích thích thấy bụng dạ êm du trở lại sau khi áp dụng chế độ này. Tuy nhiên, nó khá phức tạp nên tốt nhất là có sự hướng dẫn của chuyên gia dinh dưỡng nhé. Điều tiếp theo cần làm là ăn chậm lại.
Điều này nghe thì có vẻ quá đơn giản, nhưng nó tạo ra sự khác biệt rất lớn. Hãy biến bữa ăn thành một nghi lễ, chứ đừng biến nó thành cuộc đua. Nhai thật kỹ để thức ăn được nghiền nát và trộn đều với enzyme trong nước bọt. Tránh nói chuyện khi miệng đầy thức ăn. Bỏ cái ống hút đi. Tạo một không gian yên tĩnh, thư giãn để ăn. Việc này không chỉ giúp bạn tận hưởng món ăn mà còn ngăn bạn nuốt phải không khí thừa. Một bước quan trọng khác là giữ đủ nước. Mất nước có thể làm chậm quá trình tiêu hóa, khiến tình trạng chướng bụng trở nên tồi tệ hơn. Uống ít nhất 8 ly nước mỗi ngày giúp đường ruột của bạn hoạt động trơn tru và giảm khả năng bị chướng bụng. Nước lọc là tốt nhất, không phải trà sữa đâu nhé. Vận động là một phương pháp mạnh mẽ khác. Bạn có bao giờ nhận thấy rằng chướng bụng của mình cảm thấy tốt hơn sau khi đi bộ không? Đó là bởi vì vận động giúp đẩy khí qua hệ tiêu hóa của bạn. Ngay cả một cuộc đi bộ ngắn 10 phút sau bữa ăn cũng có thể tạo ra sự khác biệt rất lớn. Bí kíp số 5, một kỹ thuật cực kỳ hay ho, massage bụng. Nghe lạ không? Nhưng massage bụng theo chiều kim đồng hồ đã được chứng minh có thể kích thích nhu động ruột, giúp giảm táo bón và giảm chu vi vòng bụng. Rất đơn giản, bạn nằm ngửa, dùng tay xoa nhẹ nhàng bắt đầu từ bụng dưới bên phải, di chuyển lên phía trên phía xương sườn, rồi đi ngang qua bên trái và cuối cùng đi xuống phía xương chậu trái. Cứ làm như vậy khoảng 10 phút mỗi ngày, bạn sẽ thấy hiệu quả bất ngờ. Một số biện pháp tự nhiên cũng có thể giúp giảm chướng bụng. Trà bạc hà nổi tiếng với khả năng làm thư giãn các cơ của đường tiêu hóa và giảm co thất trong ruột, giúp khí di chuyển dễ dàng hơn. Để sử dụng, hãy hãm một muỗng cà phê lá bạc hà khô hoặc một túi trà bạc hà trong nước nóng trong 10 phút và uống sau bữa ăn. Gừng là một vị thuốc chống chướng bụng mạnh mẽ vì nó làm cho thức ăn di chuyển nhanh hơn qua dạ dày và ruột, giảm khả năng lên men và tích tụ khí. Hợp chất ginserol trong gừng cũng có tác dụng chống inflame, giúp làm dịu niêm mạc ruột. Một vị thuốc tự nhiên tuyệt vời khác là hạt thì là, cumin, giúp kích thích các enzyme tiêu hóa và phân bạp thức ăn hiệu quả hơn, giảm khí. Uống nước thì là có thể đặc biệt hữu ích sau bữa ăn. Nhai hạt tiểu hồi, fennel có thể giúp giải phóng khí bị kẹt lại. Đinh hương là một lựa chọn tuyệt vời khác và đã được sử dụng truyền thống để điều trị các vấn đề tiêu hóa. Nó giúp ngăn ngừa sự hình thành khí quá mức. Bạn có thể nhai một nụ đinh hương sau bữa ăn hoặc thêm nó vào trà thảo dược. Và cuối cùng, bí kíp số 7 là chiêu mộ đội quân probiotics. Probiotics là những vi khuẩn có lợi. Bổ sung chúng qua sữa chua sống, kefir, kim chi, dưa cải muối hoặc các loại thực phẩm chức năng có thể giúp khôi phục lại sự cân bằng cho hệ vi sinh vật đường ruột của bạn, cử những đồng minh đến để dẹp loạn kẻ thù. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng các chủng Lactobacillus và Bifidobacterium đặc biệt hiệu quả trong việc giảm chướng bụng. Hầu hết các trường hợp chướng bụng đều vô hại, nhưng nếu bạn bị đau bụng dữ dội, có máu trong phân, tiêu chảy kéo dài hoặc sụt cân đột ngột, không mong muốn, đã đến lúc bạn cần đi khám bác sĩ. Và nếu bạn chưa biết cách giảm mỡ máu tự nhiên không cần dùng thuốc, click vào video này.